Khi mới tham gia thị trường, nhà đầu tư thường có xu hướng chiến thắng bởi vì họ đến vào lúc thị trường tăng giá. Mọi công thức đều có thể chiến thắng, cho dù làm đúng hay làm sai. Đúng thì lãi nhiều, mà sai thì lãi ít hoặc lỗ không đáng kể. Tuy nhiên thì khi mà thị trường không còn tăng giá, nhà đầu tư thường chủ quan mà không đánh giá được vấn đề một cách rõ ràng và chính xác, nên khi gặp thua lỗ vẫn sẽ không nhận ra được mình đã làm sai ở điểm nào và sinh ra sự ăn thua với thị trường. Điều này có thể dẫn tới thua lỗ nặng nề hơn nữa. Hãy cùng lắng nghe bài học trị giá 10.000 đô của anh Lê Hiếu, chuyên viên tư vấn bảo hiểm và là một nhà đầu tư cá nhân, để cùng hiểu được trải nghiệm làm sai trong mù quáng là như thế nào nhé. Vâng, rất vui vì anh Hiếu đã góp mặt trong tập podcast ngày hôm nay. Thì anh Hiếu có thể chia sẻ một chút về những cái trải nghiệm đầu tiên mà cơ duyên nào đã đưa mình đến với cả thị trường này, và khi mà anh mới tham gia thị trường thì cái trải nghiệm của anh lúc đấy ra sao? Vâng, cảm ơn bạn Nghĩa. Mình xin tự giới thiệu qua một chút. Mình là Hiếu. Hiện tại thì là đang công tác trong lĩnh vực bảo hiểm nhân thọ, và mình cũng là một nhà đầu tư cá nhân nữa. Về câu chuyện của mình khi mà mình tham gia vào thị trường đầu tư nói chung thì là cũng phải cách đây hơn 5 năm rồi. Khi mà mình mới tham gia ấy, thì mình là theo các cái lời, có lẽ là mình nghĩ là mình sẽ giống như hầu hết mọi người, là mình tham gia theo các cái lời mời gọi của các bạn môi giới ở trên thị trường. Nhưng mà cái gì nó cũng phải từ phía bản thân mình. Khi mà mình chỉ nghe theo một phía, nghe theo lời hay của người ta ấy, thì mình sẽ thường là không có được các cái kết quả tốt. Thì khi mà ban đầu mình tham gia vào thị trường đầu tư, cụ thể ở đây là thị trường chứng khoán Việt Nam cũng như là kể cả là thị trường Forex, FX đấy, thì mình thua lỗ rất là nhiều. Tức là khi mà mình thua lỗ nhiều như vậy thì mình đã có một cái quyết định là dừng lại, không thể nào để tiền nó mất thêm được nữa. Và rồi thì bằng một số các cái cơ duyên thì mình biết đến một cái lớp học về đầu tư, về thị trường đầu tư nói chung. Qua các cái cơ duyên như vậy thì mình đã quyết định là mình sẽ bỏ tiền ra để mình đi học, để đầu tư cho bản thân trước đấy, trước khi là bỏ tiền ra để đầu tư vào thị trường. Bởi vì là mình thấy xung quanh mình cũng có rất là nhiều các người anh, người chị, người ta kiếm được tiền từ thị trường đầu tư, nhưng mà chả hiểu tại sao có mỗi mình là chưa kiếm được ở cái thời điểm đấy. Cho nên là mình mới quyết định là phải đầu tư cho bản thân, tức là đi học đấy ạ. Không biết là sau khi anh đi học xong thì cái kết quả đầu tư của mình nó có tốt hơn không? Nó có thay đổi hơn không? Mình cũng từng có một cái bài học nhớ đời đến tận bây giờ luôn. Đi theo, mình nghĩ là sẽ đi theo cả cuộc đời luôn đấy. Thì cái câu chuyện đấy của mình thì nó là như thế này. Cái đợt đấy là mình học xong, mình đã qua hết cái chương trình đào tạo của cái chỗ mà mình đăng ký học đấy. Mình đăng ký học về đầu tư ấy. Đợt đấy mình học xong, mình thấy có một cái nó rất là hay, mà mình nghĩ là cũng sẽ có tương đối là nhiều người cũng sẽ thấy cái điều đấy nó hay giống mình. Thấy cái công thức đấy, thấy cái phương pháp đấy nó hay giống mình. Công thức thì không đúng, nó là cái phương pháp. Đấy là dùng Fibonacci. Mình biết không phải là cứ lúc nào nó cũng là về 1/3, về 1/2 hay là 2/3. Không phải lúc nào cũng vậy. Nhưng không hiểu tại sao cái thời điểm đấy tôi rất là buồn cười. Đọc rất kỹ rồi, hiểu rất kỹ rồi, nhưng mà vẫn lại đi vào một cái lối mòn sai về tư duy. Nhưng mà ở cái thời điểm, cái năm đấy của mình nhá, thời điểm ban đầu mình mới vào đấy, mình không hiểu tại sao, có thể cũng lại là do may mắn. Chả có xác định đâu là xu hướng chính, đâu xu hướng điều chỉnh cả. Hoặc chỉ đơn giản tôi là xác định sai bét thôi, xác định sai hết. Nhưng đánh đâu nó lại đúng đấy, đánh đâu nó ăn đấy chứ nó không đúng đấy. Nó gọi là đánh đâu và ăn đấy. Số vốn của mình thời điểm đấy mình cho vào tài khoản nó rơi vào khoảng tầm là 3.000 đô, nó rơi vào khoảng xấp xỉ ở tầm 70 triệu, 80 triệu, xấp xỉ 80 triệu, 7-80 triệu. Và trong vòng, mình nhớ cái thời điểm đấy là 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 của tầm giai đoạn năm 2020, mình gần hơn, tức là mình nhân được tài khoản lên khoảng tầm 2,2, 2,3 lần. Mỗi một ngày mình ăn được khoảng tầm 700 đô đến 800 đô. Thì một tuần tôi nó rơi vào khoảng tầm là 7 x 7, 4.900 đúng không ạ? Đấy là mình chưa kể có những hôm mà ăn còn đậm hơn. Nó không chỉ ở dừng là mức 700 đến 800 đô đâu. Có những hôm nó phải hơn 1.000. Mà lúc đấy là đánh láo thực sự luôn.
bỏ hết ngoài tai, bỏ hết khỏi đầu những cái mà thầy đã dạy, những cái mà thầy đã dặn, thầy đã lưu ý. Thì cái lúc đấy làm thầy kiếm tiền, gọi là kiếm tiền nhờ cái này nó dễ quá, thì mình mới nghĩ là có cái gì nó khó đâu mà tại sao người ta phải thần thánh hóa nó lên. Thật ra là nó cũng chỉ đơn giản như vậy. Thì đúng cái thời điểm mà mình quyết định là sao, là mình dừng, mình sẽ rút cái tiền lãi ra. Thì cái ngày hôm đấy là cái lệnh cuối cùng, trước cái ngày mà mình quyết định là mình sẽ dừng, mình dừng, mình không chơi nữa mà mình sẽ rút hết tiền lãi ra, chỉ để lại mỗi tiền gốc đấy, mỗi tiền vốn ban đầu đó. Thì hôm đấy là sai mà, bản chất là mình sai ngay từ đầu, chứ cứ đánh càng sai. Ngày hôm đấy nó đốt bằng sạch luôn, tổng tài khoản là gần 10.000 đô, tức là nếu mà mình đổi ra tiền Việt thì cũng tương đối nhiều đúng không ạ? Nó sẽ rơi vào khoảng tầm là 200 triệu, 260 triệu. Nhưng mà cứ cái kiểu là ham, có một thì muốn lên được đến thành 2 lên thành 5, thành 10, thành 100. Tâm lý của mình nghĩ là cũng sẽ tương đối nhiều người có cái tâm lý như vậy ở thời điểm ban đầu. Và đặc biệt cái nhưng mà mình vẫn phải nhấn mạnh với cái câu chuyện của mình ấy, đó là mình sai mà mình nghĩ mình đúng. Thì cái câu mà mình nói đó là gì? Sai lầm ấy, nó không đáng sợ. Mà đáng sợ là khi mà mình sai mà mình đang nghĩ là mình đúng. Đấy là một cái kỷ niệm, có thể gọi là một cái kỷ niệm mà mình tương đối mình nhớ kỹ. Bài học lớn mà. Và thế bởi vì bài học thì sẽ phải trả bằng tiền mặt đúng không ạ? Thế thì nếu mà bây giờ mà cho anh chọn lại ở cái thời điểm đấy, là mọi thứ mình làm chậm lại, thì anh có chọn lại hay không? Hay là anh vẫn sẽ tiếp tục là anh sẽ đi theo đúng cái kịch bản là như vậy? Đương nhiên là ai được chọn lại sửa lại các cái lỗi sai của mình trong quá khứ thì ai chả mong muốn là mình sẽ sửa được đúng không? Nhưng mà cái gì nó qua rồi thì không thể nào mà mình mong muốn là mình ước muốn là mình quay lại được. Chỉ là nhờ những cái bài học ở trong quá khứ như vậy ấy, thì mình rút ra được rất là nhiều thứ, và cho tương lai, cho hiện tại và tương lai, để cho ít nhất là không bị lặp lại nữa, không lặp lại những cái sai lầm đấy nữa. Vậy thì sau khi mà anh đã học được những điều đấy rồi đi, và mình đã gặp phải một cái thất bại lớn như thế rồi, theo cá nhân anh là khá là lớn đúng không? Vậy thì cách để anh có thể vượt qua được cái thất bại đó, để mà anh vẫn tiếp tục với con đường đầu tư hiện tại của anh là như nào? Điều đầu tiên thì mình chắc chắn rồi là mình phải chấp nhận với cả bản thân mình là vẫn còn rất là nhiều các cái điều thiếu sót. Và qua đấy thì mình phải học hỏi thêm. Mình thấy là như đối với mình, đương nhiên nó chưa phải là nhiều đâu. Cái thời gian tham gia vào thị trường đầu tư hay là thị trường đầu cơ ấy, nó chưa phải là nhiều đâu. Cũng mới chỉ có hơn 5 năm thôi. Nhưng mà người ta gọi là đi một ngày đàng học một sáng khôn mà. Ở ngoài kia mình được quen, mình được gặp rất là nhiều các cái bậc đàn anh, những cái bậc tiền bối, những người mà người ta đã thành công ở trong thị trường đầu tư rồi. Người ta có rất nhiều câu chuyện, rất là nhiều các cái bài học để mình còn học được. Và thậm chí từ chính bản thân mình, khi mà mình tham gia mỗi một phi vụ, mỗi một cái lệnh của mình thôi, là mình cũng lại rút ra được tương đối nhiều thứ. Bởi vì làm gì có ai mà chiến thắng hết đâu đúng không? Sẽ cũng có những cái lệnh mà mình bị thua, những lệnh mà mình dính phải stop loss. Cho nên là tiếp tục cải thiện, học hỏi liên tục. Và đặc biệt là không được để cho mắc lại những cái sai lầm cũ. Thì mình nghĩ đấy là cái cách mà để cho mình càng ngày càng cải thiện được cái thành tích khi mà mình tham gia vào thị trường đầu tư. Vậy thì sau khi mà mình đã học được những cái điều đó, rút ra được những cái bài học của riêng mình như vậy, thì cái hành trình đầu tư của anh sau này nó có những cái sự thay đổi gì hơn không? Hay là anh có những cái kinh nghiệm nào rút ra từ sau những cái lần đấy không? Đương nhiên là sau mỗi một bài học thì như mình cũng có chia sẻ đấy, mình luôn luôn cố gắng để mình không bao giờ mình mắc lại cái sai lầm đấy một lần nữa. Cố gắng chứ không chắc là sẽ không mắc đúng không? Ví dụ như là về cái trường hợp lúc nãy mình có chia sẻ đấy, khi mà mình bị dùng sai kiến thức, mình bị hiểu sai kiến thức, thì khi mà mình biết là mình lỗi như vậy rồi thì mình phải cải thiện nó ngay lập tức. Tôi phải hiểu lại nó chính xác nó là như thế nào, cách sử dụng nó ra làm sao, chứ không phải là mình đã sai một lần rồi mình lại có sai lần hai. Còn đương nhiên là theo như mình đến bây giờ mình vẫn thấy cái điều khó nhất khi mà mình tham gia bất cứ một thị trường gì, nó là về cái vấn đề tâm lý. Như lúc anh Nghĩa có chia sẻ đấy, là chúng ta phải hạn chế được cái rủi ro xuống mức thấp nhất đúng không? Hoặc là chúng ta phải chấp nhận được cái thất bại của mình. Thì ở trong thị trường đầu tư nó gọi là chấp nhận cắt lỗ. Sẽ có đôi lúc, vẫn còn đôi lúc, như cá nhân mình đến bây giờ vẫn còn đôi lúc là không chấp nhận được
cái điều là sẽ phải cắt lỗ. Và chúng ta có một cái thuật ngữ ở trong đầu tư nó gọi là gồng lỗ đấy. Chúng ta lại tiếp tục gồng. Và đến một thời điểm mà chúng ta không chịu được nữa rồi thì phải chấp nhận là chúng ta sai thôi. Thế mà những cái trường hợp đấy đối với mình thời điểm này thì nó sẽ còn gọi là khá là hy hữu thôi, chứ nó không phải là cái gì nó lặp đi lặp lại liên tục như cái thời ban đầu nữa. Nó rất là ít. Mình cố gắng mình kiểm soát được cái tâm lý của mình, thắng không kêu với bại không nản. Đấy. Và quan trọng là phải tôn trọng những gì mình đã học. Đúng rồi, mình học và mình phải tập luyện nó thường xuyên liên tục, làm đi làm lại liên tục, thì đến một thời điểm tự nhiên là cái trình của mình, cái level của mình nó lại tăng lên. Rất vui vì hôm nay đã có anh Hiếu chia sẻ trong tập podcast ngày hôm nay. Cảm ơn Nghĩa, cảm ơn tất cả mọi người đã lắng nghe.